cả buổi sáng của bạn, lịch họp, email cần trả lời, việc cần làm. Claude gộp hết thành một bảng tin buổi sáng. Đọc 30 giây là nắm cả ngày. Cần chuẩn bị gì, nên tập trung lúc nào. Đây là cách làm. Buổi sáng của bạn có bao nhiêu thứ phải nhớ. Email chưa trả lời, lịch họp kín mít. Việc cần làm thì ghi mỗi nơi một ít. Tuần trước, mình để Claude lo hộp thư. Tuần này, Claude lo cả buổi sáng. Gộp lịch họp, email và việc cần làm thành một bản tin buổi sáng. Đọc 30 giây là nắm hết cả ngày. Đây là 3 thứ Claude sẽ làm cho bạn trong tập này. 1. Đọc Google Calendar, liệt kê các cuộc họp hôm nay và những khoảng thời gian còn trống. 2. Gộp lịch họp, email cần trả lời và việc cần làm thành một bản tin buổi sáng duy nhất, sắp theo độ ưu tiên. 3. Gợi ý bạn cần chuẩn bị gì cho từng cuộc họp, rồi chèn khung giờ làm việc tập trung vào đúng lúc rảnh. Tất cả trong Claude, không cần code, không cần mở 10 cái tab. Vẫn như tập trước, để Claude tự đọc Gmail và Calendar, bạn cần gói trả phí 20 đô, khoảng 500.000 đồng mỗi tháng, Claude Pro, hoặc ChatGPT bản Plus cũng 20 đô. Riêng connector Google Calendar thì miễn phí, bật trong vài giây. Cả hai gói đều thanh toán được qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng nội địa. Đầu tiên, nối Google Calendar. Bấm ảnh đại diện, vào Customize, rồi mở mục Connectors. Tìm Google Calendar trong danh sách. Lần đầu thì bấm Connect, Google hỏi quyền một lần là xong. Bấm vào Google Calendar, bạn sẽ thấy phần Tool Permissions. Đây là chỗ quan trọng nhất. Claude liệt kê rõ từng công cụ nó được phép dùng. Để mỗi sáng khỏi phải bấm duyệt lại, mình mở ô quyền và chọn Always Allow, cho phép luôn. Bạn thấy hết Claude làm được gì và tắt bất cứ công cụ nào cũng được, toàn quyền trong tay bạn. Giờ thử ngay. Mình paste câu lệnh này, bạn copy y nguyên trong phần mô tả. Đọc lịch Google Calendar hôm nay, liệt kê các cuộc họp theo giờ, kèm người tham gia và chỉ ra những khoảng còn trống. Gõ Enter. Claude báo Use Google Calendar, rồi trả về một artifact gọn gàng. 5 cuộc họp hôm nay, từ stand-up 9 giờ sáng tới họp toàn công ty 5 giờ chiều. Hay nhất là nó tự tính ra 3 khoảng thời gian còn trống xen giữa các cuộc họp. Đúng cái phần mình hay bỏ sót khi nhìn lịch. Đây là phần mình thích nhất. Mình gõ tiếp, tạo cho mình một bảng tin buổi sáng, gộp lịch họp hôm nay với những email quan trọng cần trả lời, chia làm 3 phần và sắp theo độ ưu tiên. Claude dùng cả Calendar lẫn Gmail cùng một lúc, rồi trả về một artifact 3 phần. 1. Lịch họp hôm nay. 2. Email cần trả lời, như thư sếp Hùng giục báo cáo Q2 hay khách An Phú hỏi báo giá. 3. Việc cần làm, sắp theo deadline. Chỉ một artifact, đọc 30 giây là biết cả ngày có gì, ưu tiên ra sao. Gõ tay thì mất cả buổi, Claude làm xong trong một câu lệnh. Biết lịch rồi thì tớ chuẩn bị. Mình gõ, với mỗi cuộc họp, hôm nay gợi ý ngắn gọn cần chuẩn bị gì. Sau đó, đề xuất khung giờ làm việc tập trung cho các việc quan trọng, tránh trùng giờ họp. Claude trả về một checklist. Trước buổi họp khách An Phú thì chuẩn bị sẵn bảng báo giá. Trước buổi review thì xem lại banner của bên Minh Design. Rồi nó chèn các time block vào đúng 3 khoảng trống lúc nãy. 9 rưỡi tới 11 giờ dành cho báo cáo Q2, đầu giờ chiều xử lý email. Claude không chỉ liệt kê việc, nó xếp luôn việc vào lịch giúp bạn. Và đây là mẹo để dùng mỗi ngày. Lưu thành một project. Mình tạo project tên bản tin buổi sáng, dán cả 3 câu lệnh vào ô hướng dẫn. Từ mai, mỗi sáng mình chỉ mở project này, gõ đúng một dòng, cho tôi bản tin buổi sáng, là Claude tự đọc lịch, gộp email, lên việc và xếp giờ. Mỗi sáng một dòng, xong. 2 lỗi hay gặp. Lỗi 1. Claude báo lịch trống trơn dù bạn rõ ràng có họp, thường là sai múi giờ hoặc nhầm lịch. Cứ nói thêm, theo giờ Việt Nam, lịch chính của tôi, là Claude đọc đúng ngay. Lỗi 2. Bản tin thiếu phần email. Nhớ bật cả hai connector Gmail và Calendar. Nếu vẫn thiếu, vào Connectors kết nối lại Gmail vì token đôi khi hết hạn. Vậy là từ email, lịch họp và một mớ việc rời rạc, bạn có một bảng tin buổi sáng gọn trong một artifact và mỗi sáng chỉ tốn đúng một dòng. Tuần sau, mình sẽ nối thêm Google Docs và Google Drive để Claude tự đọc, tóm tắt và soạn tài liệu công việc cho bạn. Nếu tập này hữu ích, để lại comment bạn làm ngành gì. Mình sẽ làm một tập riêng trong ngành đó. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại tuần sau.